Bạn có thể gầy đi, bạn có thể nhẹ cân hơn. Nhưng có một sự thật khiến rất nhiều người không thoải mái khi nghe. Bên trong cơ thể, bạn vẫn có thể đang béo lên từng ngày. Có một loại mỡ mà bạn không nhìn thấy trong gương, không đo được bằng cân, không thể bóp bằng tay. Nhưng chính nó đang âm thầm bao quanh gan, tụy, tim và ruột của bạn, ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe lâu dài. Loại mỡ đó được gọi là mỡ nội tạng. Rất nhiều người tin rằng chỉ cần giảm cân là đã khỏe hơn. Nhưng khoa học cho thấy giảm cân không phải lúc nào cũng đi kèm với mức giảm mỡ nội tạng tương xứng hoặc có ý nghĩa chuyển hóa. Bạn có thể trông gọn gàng hơn bên ngoài, nhưng bên trong cơ thể, môi trường chuyển hóa vẫn rối loạn, tình trạng viêm mãn tính vẫn tồn tại và các cơ quan nội tạng vẫn chịu áp lực âm thầm. Đây chính là lý do vì sao có những người nhìn không béo nhưng lại mắc đái tháo đường type 2, gan nhiễm mỡ, bệnh tim mạch hoặc các vấn đề chuyển hóa nghiêm trọng. Mỡ trong cơ thể con người không phải chỉ có một loại. Có mỡ dưới da nằm ngay bên dưới bề mặt da, ảnh hưởng nhiều đến ngoại hình, và có mỡ nội tạng nằm sâu trong ổ bụng, bao quanh gan, tụy, ruột và các cơ quan quan trọng khác. Theo các tổng hợp khoa học từ WHO, CDC và các công bố trên PubMed, mỡ nội tạng không đơn thuần là kho dự trữ năng lượng. Nó là một mô mỡ hoạt động nội tiết, liên tục tiết ra các chất gây viêm, làm rối loạn insulin và phá vỡ cân bằng chuyển hóa của toàn bộ cơ thể. Chính vì đặc tính này, mỡ nội tạng có mối liên hệ chặt chẽ với nhiều bệnh mãn tính nguy hiểm. Các nghiên cứu cho thấy mỡ nội tạng đóng vai trò quan trọng và có tính then chốt trong sự phát triển của đái tháo đường type 2, gan nhiễm mỡ không do rượu, xơ vữa động mạch, bệnh tim mạch và có liên quan đến nguy cơ tăng lên của một số loại ung thư. Nói cách khác, mỡ nội tạng không chỉ khiến bạn béo hơn mà còn khiến cơ thể bạn già và bệnh nhanh hơn. Tuy nhiên, có một điều tích cực mà khoa học đã chỉ ra. Mặc dù mỡ nội tạng là loại mỡ nguy hiểm nhất, nhưng điều thú vị là nó lại là loại mỡ dễ giảm nhất nếu bạn tác động đúng cơ chế sinh học. So với mỡ dưới da, mỡ nội tạng có tốc độ phản ứng nhanh hơn với thay đổi lối sống. Khi môi trường chuyển hóa được cải thiện, khi tình trạng viêm giảm xuống và khi cơ thể được kích thích vận động đúng cách, mỡ nội tạng có thể giảm nhanh và rõ rệt. Vấn đề nằm ở chỗ, rất nhiều người đang giảm cân nhưng không thực sự giảm mỡ nội tạng. Họ ăn kiêng cực đoan, nhịn ăn kéo dài, cắt giảm năng lượng quá mức, khiến cân nặng giảm nhưng môi trường chuyển hóa lại xấu đi. Khi đó, cơ thể bước vào trạng thái căng thẳng sinh học, tăng tiết cortisol, làm chậm chuyển hóa và có xu hướng duy trì mỡ vùng bụng trong bối cảnh căng thẳng sinh học kéo dài. Đây là lý do vì sao nhiều người giảm cân rồi lại tăng trở lại, hoặc dù gầy đi nhưng vẫn có vòng bụng lớn và các chỉ số chuyển hóa xấu. Khi nhìn từ góc độ khoa học dinh dưỡng, một trong những nhóm hợp chất được nghiên cứu nhiều liên quan đến mỡ nội tạng là carotenoids. Carotenoids là các sắc tố tự nhiên có trong thực vật, tạo nên màu đỏ, cam, vàng và xanh đậm của rau củ quả. Nhưng vai trò của carotenoids không chỉ nằm ở màu sắc. Các nghiên cứu cho thấy carotenoids có liên quan đến việc giảm stress oxy hóa và giảm viêm mãn tính, hai yếu tố nền tảng thúc đẩy sự tích tụ mỡ nội tạng. Một số thử nghiệm ngẫu nhiên có đối chứng được thực hiện tại Nhật Bản cho thấy những người có chế độ ăn giàu rau củ chứa carotenoids có xu hướng giảm mỡ nội tạng rõ rệt sau vài tuần, ngay cả khi họ không áp dụng chế độ ăn kiêng khắc nghiệt. Điều này không có nghĩa là ăn rau sẽ đốt mỡ, mà là ăn đúng thực phẩm giúp cải thiện môi trường sinh học bên trong cơ thể. Khi mức viêm giảm xuống và quá trình oxy hóa được kiểm soát tốt hơn, cơ thể sẽ ít nhận tín hiệu tích trữ mỡ, đặc biệt là mỡ nội tạng. Tuy nhiên, phần lớn bằng chứng hiện nay cho thấy mối liên quan và vai trò hỗ trợ gián tiếp, chứ chưa khẳng định carotenoids là tác nhân trực tiếp gây giảm mỡ nội tạng. Bên cạnh carotenoids, một nhóm hợp chất khác cũng được nhắc đến nhiều trong các nghiên cứu là catechins, một loại polyphenol có nhiều trong trà xanh. Theo các tổng hợp nghiên cứu trên PubMed, catechins có thể hỗ trợ quá trình oxy hóa chất béo và cải thiện cách cơ thể sử dụng mỡ làm năng lượng, đặc biệt là mỡ nội tạng. Hiệu ứng này nhìn chung ở mức khiêm tốn và chỉ có ý nghĩa khi được đặt trong một lối sống vận động và dinh dưỡng phù hợp. Khi catechins kết hợp với caffeine tự nhiên có trong trà xanh, hiệu ứng này có thể rõ ràng hơn. Tuy nhiên, điều quan trọng cần nhấn mạnh là trà xanh hay catechins không phải là thuốc điều trị. WHO và các tổ chức y tế không khuyến cáo sử dụng trà xanh như một phương pháp chữa bệnh. Vai trò của trà xanh nằm ở chỗ hỗ trợ lối sống lành mạnh khi nó được kết hợp với chế độ ăn cân bằng và vận động đều đặn. Không có loại thực phẩm hay đồ uống nào có thể tự mình loại bỏ mỡ nội tạng nếu các yếu tố nền tảng khác không được cải thiện. Trong bức tranh tổng thể của việc giảm mỡ nội tạng, vận động thể chất đóng vai trò như một đòn bẩy cực kỳ mạnh mẽ. Các phân tích tổng hợp lớn được công bố trên British Journal Sports Medicine cho thấy, trong khi chế độ ăn có tác động mạnh đến việc giảm cân tổng thể, thì vận động thường cho thấy lợi thế rõ ràng hơn trong việc cải thiện mỡ nội tạng. Điều này có nghĩa là bạn có thể không thấy cân nặng thay đổi nhiều, nhưng bên trong cơ thể, mỡ nội tạng đang giảm và độ nhạy insulin đang được cải thiện. Một số nghiên cứu cho thấy chỉ cần 2 đến 3 buổi vận động mỗi tuần,
Mỗi buổi khoảng 45 phút ở cường độ trung bình đến cao đã có thể tạo ra sự thay đổi đáng kể về mỡ nội tạng. Điều đáng chú ý là trong nhiều trường hợp, cân nặng gần như không đổi, nhưng các chỉ số chuyển hóa và lượng mỡ nội tạng lại cải thiện rõ rệt. Đây là lý do vì sao việc chỉ dựa vào cân nặng để đánh giá tiến trình sức khỏe có thể gây hiểu lầm. Khi nói đến loại hình vận động, các nghiên cứu so sánh trực tiếp cho thấy cả tập cardio cường độ vừa, cao và HIIT đều có hiệu quả tương đương trong việc giảm mỡ nội tạng ở người trưởng thành. Không có một bài tập thần thánh phù hợp cho tất cả mọi người. Yếu tố quan trọng nhất không phải là bài tập nào tối ưu trên giấy tờ khoa học, mà là bài tập nào bạn có thể duy trì đều đặn trong thời gian dài. Một kế hoạch tập luyện hoàn hảo nhưng bị bỏ dở sẽ không bao giờ mang lại kết quả. Trong khi đó, một kế hoạch đơn giản, phù hợp với khả năng và được duy trì liên tục lại có thể tạo ra sự thay đổi sâu sắc bên trong cơ thể. Khoa học cho thấy tác động của vận động lên mỡ nội tạng có tính chất phụ thuộc liều lượng, nghĩa là khi mức độ và tần suất vận động tăng lên một cách hợp lý, lợi ích cũng tăng theo. Điều quan trọng là bạn không cần phải nhịn ăn cực đoan để giảm mỡ nội tạng. Ngược lại, việc cắt giảm năng lượng quá mức có thể phản tác dụng. Một chế độ ăn đủ năng lượng, tạo ra mức thâm hụt nhẹ và bền vững, kết hợp với vận động đều đặn mới là cách tiếp cận phù hợp với sinh lý con người. Khi cơ thể không bị đặt trong trạng thái căng thẳng kéo dài, các cơ chế chuyển hóa sẽ hoạt động hiệu quả hơn và mỡ nội tạng sẽ dễ dàng được huy động làm năng lượng. Một yếu tố thường bị đánh giá thấp nhưng có ảnh hưởng rõ rệt đến mỡ nội tạng là giấc ngủ và nhịp sinh học. Các phân tích dịch tễ học cho thấy thiếu ngủ mãn tính hoặc rối loạn nhịp ngủ thức có liên quan đến tăng tích tụ mỡ nội tạng, ngay cả khi tổng lượng calo không thay đổi nhiều. Nguyên nhân nằm ở sự rối loạn hormone điều hòa chuyển hóa như cortisol, insulin và leptin. Khi giấc ngủ không đảm bảo chất lượng và thời lượng, cơ thể có xu hướng ưu tiên tích trữ năng lượng ở vùng bụng như một phản ứng sinh học trước stress. Vì vậy, giảm mỡ nội tạng không chỉ là câu chuyện của ăn uống và tập luyện, mà còn là việc đồng bộ lại nhịp sinh học để cơ thể hoạt động đúng với thiết kế tự nhiên của nó. Mỡ nội tạng là một trong những yếu tố sức khỏe nguy hiểm nhưng dễ bị bỏ qua nhất trong đời sống hiện đại. Nó không ồn ào, không biểu hiện rõ ràng qua cân nặng hay ngoại hình, nhưng lại âm thầm bao quanh các cơ quan quan trọng và tác động trực tiếp đến chuyển hóa, viêm mãn tính và nguy cơ bệnh tật lâu dài. Khoa học cho thấy mỡ nội tạng không chỉ phụ thuộc vào việc ăn nhiều hay ít, mà phản ánh tổng thể lối sống, bao gồm chế độ ăn, mức độ vận động, giấc ngủ và căng thẳng kéo dài. Tin tích cực là dù nguy hiểm, mỡ nội tạng lại là loại mỡ có tính chuyển hóa cao và có thể giảm rõ rệt khi môi trường sinh học được cải thiện đúng cách. Những thay đổi như ưu tiên thực phẩm tự nhiên, giàu chất xơ và vi chất, duy trì vận động đều đặn ở cường độ phù hợp, ngủ đủ và quản lý stress hợp lý đã được nhiều nghiên cứu ghi nhận là có liên quan đến việc cải thiện mỡ nội tạng và sức khỏe tổng thể, ngay cả khi cân nặng không thay đổi nhiều. Điều quan trọng không phải là chạy theo các giải pháp cực đoan hay lời hứa hẹn thiếu căn cứ, mà là hiểu đúng cơ chế và tiếp cận sức khỏe một cách khoa học, bền vững. Nếu bạn quan tâm đến kiến thức sức khỏe, thể thao và dinh dưỡng được trình bày minh bạch, dựa trên bằng chứng và không thổi phồng, hãy đăng ký kênh để tiếp tục cập nhật những nội dung đáng tin cậy trong thời gian tới. Nội dung trong video này mang tính giáo dục và tham khảo, không thay thế cho tư vấn, chẩn đoán hay điều trị y tế cá nhân. Mỗi cơ thể là khác nhau và mọi quyết định liên quan đến sức khỏe nên được trao đổi trực tiếp với các chuyên gia y tế đủ thẩm quyền.